Chào cả nhà. Trước mắt của Như Lăng là tập sách Đi qua thời khốn khó, tác giả Bùi Thanh Xuân, nhà xuất bản Hội Nhà Văn. Sáng nay Như Lăng đi tắm biển, quên không để kính ở nhà mà mang theo, móc ở trên cây. Rồi sau đó là nhớ là có cầm rồi nhưng không biết để đâu. Như Lăng ra tìm lại thì không thấy. Như Lăng mang theo sách để đọc, nhưng bây giờ là không có kính, đọc có thể là chậm và vấp, cả nhà thông cảm nha. Nhưng mà đọc sách hay là ngâm thơ trong một cái khung cảnh như thế này cũng rất là dễ thương. Như Lăng xin đọc trích đoạn Hòa Bình về với mẹ. Trở về nhà trong một buổi sớm mai đầu tháng 5 năm 1975, Quân khoan khoái ngước nhìn bầu trời trong xanh, hân hoan hít thở không khí trong lành, nhảy nhót trên những thanh tà vẹt đường ray xe lửa. Cảm giác buồn vui khó tả, Quân muốn với tay ôm hết bầu trời trong xanh. Không gian cũ, bầu trời tuổi thơ của Quân đây rồi, chỉ vài bước chân nữa thôi sẽ đi qua cửa ngõ vào sân nhà mình, nơi anh đã có một thời hạnh phúc bên bếp lửa hồng của mẹ. Anh bần thần nhìn cái sầu đống vẫn còn vài bông hoa nở muộn trước sân nhà, nơi in dấu tuổi thơ anh trên thảm hoa mỏng manh màu tím trắng. Quân trở về sau mấy năm đi xa, sân vườn vẫn vậy, màu vàng hướng dương, màu xanh hàng chè tàu bao bọc khu vườn. Vài con bò dày ăn lá keo trước ngõ, bầy chim sẻ liễu riễu trên cây. Hạnh phúc quá, không gian yên ắng, đầm ấm, đáng yêu làm sao. Cả bầu trời nữa, xanh ngang ngát. Hòa bình, nhà mình đây, tuổi thơ mình đây, sẽ có lại những bữa cơm cùng ba mẹ, chị em. Quân lẩm bẩm một mình như đứa trẻ con đi chơi xa lâu ngày, vội về với mẹ. 2 ngày đêm trên mui trần xe khách, đi dọc theo đường quốc lộ, Quân đã nhìn thấy tàn tích những trận đánh cuối còn để lại, những hố bom đạn, những ngôi nhà cháy rụi, những chiến xa rách toang, vũ khí lăn lóc trên đường. Nhưng chiến tranh đã lùi lại phía sau, không phải nghe tiếng súng đạn gầm rú trên đầu nữa. Những người anh em da vàng bên này, bên kia vẫn còn nằm lại đâu đó trên rừng sâu, núi thẳm, hay bền bồng thân xác trên những dòng sông suối, phơi thay cho ruồi bò trên làng mạc hoặc trên đường lộ. Bước vào nhà, mẹ Quân đang loay hoay dọn dẹp. Bà giật mình khi anh ôm mẹ siết chặt. Ba Quân vẫn còn ngủ trên giường. Mẹ ra hiệu cho anh nói khẽ. Hạnh phúc quá. Trong khoảnh khắc đó, Quân tự nhủ rằng dù sau này có gian khổ như thế nào, cũng không rời bỏ gia đình mà đi một lần nữa. Quân không hay biết rằng tình mẹ bao la đã thôi thúc bà đi bộ 1000 cây số để tìm anh. Mẹ vừa mới trở về vài ngày trước, anh vô tâm không nhìn thấy đôi chân sưng phồng của mẹ. Quân cũng không lường được rằng những năm tháng gian khổ đang ở phía trước không phải ngày hôm nay, ngày mà anh chỉ thấy tràn ngập niềm vui hạnh phúc. Nó đang đến ở ngày mai, ngày kia, nhiều năm sau này nữa. Vài ngày sau, Quân hiểu ra không đơn giản chỉ là hạnh phúc được trở về nhà, ấm áp trong vòng tay cha mẹ. Có hàng trăm thứ khó khăn phía trước mà anh sẽ phải đối diện với cuộc sống mới. Sau này, khi chạm tới nó, có lúc Quân buông xuôi gục ngã, có lúc anh muốn rời bỏ ngôi nhà này, rời bỏ mẹ, rời bỏ quê hương để ra đi.
Chiến tranh lùi tàn, nhưng con người phải còn chịu nhiều khổ đau, mất mát. Mấy năm xa gia đình, Quân không biết được ba mình đang mang một khối u trong cơ thể. Người rất trưởng, mẹ thì giấu, không cho anh biết. Còn ba thì cố nén cơn đau, nhưng lại khó tỉnh, cáu gắt với vợ con. Quân chán nản, bực bội, có khi cãi lại những yêu cầu vô lý của ông. Hòa bình mà sao làng xóm bây giờ tiêu điều vắng lặng quá. Người đi nhiều, người về thì ít. Cảnh vật không còn thơ mộng như buổi sáng đầu tiên. Quân trở về, bạn cụ người quen, còn vài ba đứa cũng dè chừng thận trọng lúc giao tiếp với nhau. Mẹ Quân lam lũ buôn bán thêm vài thứ để có cái ăn trong nhà. Anh chẳng có việc gì để làm, lại áy náy sức dài vai rộng. Không khí gia đình căng thẳng hơn, ba Quân thay đổi tính nết bất thường. Ngày trở về, khi đứng trên đường ray xe lửa, nhìn lên bầu trời, nhìn vào ngôi nhà thân yêu của mình, Quân không biết rằng nhà chẳng còn gì để ăn. Gạo cơm không đủ, việc không có để làm, bức rứt, ngột ngạt, nhưng chẳng thể làm gì được. Không riêng gì gia đình anh, người dân cả đất nước này chưa thể hồi sinh sau chiến tranh. Đói khổ quá, nhiều người tìm cách trốn ra nước ngoài. Nhiều người lên rừng đốn củi làm rẫy. Nhiều người tìm đến những vùng đất mới, lam lũ cuốc cày, hoặc lăn lê ra đường mưu sinh bằng nhiều cách. Biển rất vắng người. Người dân Đà Nẵng có thói quen tắm biển vào buổi sáng rất là sớm hoặc là buổi chiều muộn. Còn giờ này cũng không rõ là mấy giờ, như là không có đồng hồ, nhưng mà khoảng 11 giờ trưa. Biển rất là vắng vẻ nhưng cũng rất là đẹp. Cũng có vài người đang bơi lội xa xa kia. Họ có vẻ là những khách du lịch. Thường là người dân Đà Nẵng không có tắm biển vào giờ này. Người Đà Nẵng tắm biển rất sớm, 4 rưỡi sáng, 5 giờ sáng đã có người tắm biển rồi. Khoảng 5 rưỡi 6 giờ thì rất là đông. Buổi sáng giờ này đông lắm. Bãi biển Mỹ Khê, very beautiful beach. Wave washing the song, singing the ever song of love. Sóng biển vỗ bờ, hát bài tình ca muôn thuở. Xa kia là Cù Lao Chàm. Phía sau cái tòa nhà đó là gì? Ngũ Hành Sơn. Kia là núi Sơn Trà Bãi Buộc. Bức tường màu trắng là tôn tượng Bồ Tát Quan Thế Âm.
của chùa Linh Ứng Bái Bộ. Như Lân xin cảm ơn cả nhà đã theo dõi. Mong cả nhà hãy ủng hộ Như Lân bằng cách đăng ký, xem video, chia sẻ, nhấn like và cho đôi lời bình luận. Xin cảm ơn rất là nhiều. Chúc cả nhà vạn sự cát tường.